Do what I say, not what I do. January 9th, 2002. Dear Diary, how am I going to figure this out? It took me 10 plus years to figure out a way to an independent life with a traumatic brain injury. I didn't figure it out on my own. God used the church members to be his hands to do the work. Canton Church of Christ members sat in the hospital and prayed God's healing scriptures over me. Then it was my turn to try, because after a 30-day long coma I began waking to the third stage of the coma. From relearning to walk, talk, care for my hygiene needs, feed myself to becoming an able-bodied independent woman. I relied on prayer, God's word, plans, list, integrity, and MOS as a means to support my success after I began to live by myself. I was following a plan, took notes, did the work, and it blew up in my face. At least it didn't blow up literally like the first time. I didn't have a plan at all, I was living hazardless then. Well, now the church is so far away. The world is so real, in my face. And unforgiving. When my plans, list, integrity, and MOS fail me, I have no other options. Or do I? Following the advice of even the best trained physicians is not always a sure thing. I have had to research medicines and weigh out what tolerating the side effects might do to me. Dear Diary, sometimes those side effects are life-altering. But I'm not in a hospital bed, hooked to an IV pumping pain medication through my veins anymore. I'm not surrounded by a team of church members that assist me with my needs. Nope, dear Diary, I have to exercise judgment and free will, and this is hard. Because I do not know how to get what I need on my own. I will have to study the Bible, pray, and devote my days to figuring out what I need. Today, I need to do some shopping, work on my plan to address the debilitating neuropathy that has attacked me, and morphed into a pinched nerve and sciatica. Just getting up, doing my therapies, cooking, eating, and getting dressed is so much. But that's enough complaining for now. I will just do my Bible devotional, have my coffee, and get on with my routine. That's enough. For so long I just laid in the hospital bed, and my muscles all atrophied because I had to use an electric bed to raise myself to sit up. I can even remember having a feeding tube and graduating to being spoon-fed, then using a weighted spoon. I have come so far, but the milestones I need to reach now are not so monumental anymore. No one is coaching that disabled 20-year-old on anymore. The entire congregation doesn't stand and give me an ovation because I learned to walk again. I got a second chance at life, and I am doing it, but my plans do not always work out. People don't treat me like a sick disabled woman anymore who needs help. When I make mistakes, the consequences fall on me, not a nurse, not a doctor, not a benevolent Christian church member who will foot the bill anymore. I do not experience astronomical consequences, mind you. I'm no maniac, just affected. I don't reach milestones like learning to swallow, speak, hold my head up, or walk and talk either. I have done those things twice in my life, and I was coached both times. After all, most folks are affected by something at some time in their lives. I just can't help but wonder, how on God's green earth did my neurons, synapses, and muscle memory regenerate itself to help me transition out of the way I was maintaining my life? I think I just figured it out. It was on God's green earth. He created life to regenerate, and goodness will prevail. My system was in fact disrupted. I can remember 20 years ago laying in that hospital bed with a feeding tube, catheter, and trachea hooked up to me for my sheer existence. Then later, about a year later, I made a choice. I got to have some of my very own some money, and I kept it. Glenda Hughes took me to an event that I needed to go to. She gave me some money for lunch. I had some change left over, and kept it. I spent it on buying a soda months later when I drove myself to church. The pit stop I made at the gas station beside my church, the store was named Bob's Town and Country. This was the first time I made a choice of my own initiative without asking permission or if it were safe to do. I experienced so much sweating and shaking driving the 10 miles down Highway 198. That evening, it would prove to be one of the last times I drove a vehicle. I was told by Debbie that I would just have to force myself to drive until I got used to it. Least to say, that was over 20 years ago. And I drove only a couple times more. I gave up my driver's license, and because computer test proved my reaction time was slow.
So not driving is not as bad as not living, or taking someone else's life because I was driving. Now that I am 40 years old, the world is still changing, unforgiving, merciless. My prayer-bathed plans, meticulous catalogs with a team, and best of intentions have stopped working. Because the evil has disrupted. Làm những gì tôi nói, không phải những gì tôi làm. 1 tháng 9 năm 2002 nhật ký thân mến, làm thế nào để tôi tìm ra điều này? Tôi đã mất hơn 10 năm để tìm ra cách sống độc lập khi bị chấn thương sọ não. Tôi đã không tự mình tìm ra điều đó, Đức Chúa Trời đã sử dụng các thành viên trong hội thánh là bàn tay của Ngài để thực hiện công việc. Các thành viên của hội thánh Kenton đã ngồi trong bệnh viện và cầu nguyện thánh thư chữa lành của Chúa cho tôi. Sau đó đến lượt tôi thử, bởi vì sau 30 ngày hôn mê tôi bắt đầu tỉnh dậy đến giai đoạn thứ 3 của hôn mê. Từ việc đi lại để đi lại, nói chuyện, quan tâm đến nhu cầu vệ sinh của tôi và tự ăn uống để trở thành một người phụ nữ độc lập có thân hình tốt. Tôi dựa vào lời cầu nguyện, lời Đức Chúa Trời, kế hoạch, danh sách, sự chính trực và những thứ như một phương tiện để hỗ trợ thành công của tôi sau khi tôi bắt đầu sống một mình. Tôi đang làm theo một kế hoạch ghi chép thực hiện công việc và nó đã thổi vào mặt tôi. Ít nhất thì nó đã không nổ tung theo đúng nghĩa đen như lần đầu tiên. Tôi không có một kế hoạch nào cả, lúc đó tôi đang sống bất cần. Giờ thì nhà thờ xa quá, thế giới là rất thực, trong khuôn mặt của tôi, và không thể tha thứ. Khi các kế hoạch, danh sách tính toàn vẹn và tháng của tôi thất bại. Tôi không còn lựa chọn nào khác, hay là tôi, làm theo lời khuyên của ngay cả những bác sĩ được đào tạo tốt nhất không phải lúc nào cũng là điều chắc chắn. Tôi đã phải nghiên cứu các loại thuốc và cân nhắc xem việc dung nạp những tác động phụ có thể gây ra cho tôi. Nhật ký ơi, đôi khi những mặt ảnh hưởng đó lại khiến cuộc sống thay đổi. Nhưng tôi không nằm trên giường bệnh, bị cuốn vào một IV, bơm thuốc giảm đau qua tĩnh mạch của tôi nữa. Tôi không được bao quanh bởi một nhóm các thành viên nhà thờ hỗ trợ tôi với các nhu cầu của tôi. Không có nhật ký thân yêu, tôi phải thực hiện khả năng phán đoán và ý chí tự do, và điều này thật khó. Bởi vì tôi không biết làm thế nào để có được những gì tôi cần một mình. Tôi sẽ phải nghiên cứu kinh thánh, cầu nguyện và dành cả ngày để tìm ra những gì tôi cần. Hôm nay, tôi cần đi mua sắm, thực hiện kế hoạch của mình để giải quyết căn bệnh suy nhược thần kinh đã tấn công tôi, và biến thành một dây thần kinh bị chèn ép và đau thần kinh tỏa. Chỉ cần thức dậy, thực hiện các liệu pháp, nấu ăn, ăn uống và mặc quần áo của tôi là rất nhiều. Nhưng phàn nàn vậy là đủ rồi, tôi sẽ chỉ làm việc theo kinh thánh của mình. Uống cà phê và bắt đầu lại công việc của mình. Vậy là quá đủ rồi, tôi chỉ nằm trên giường bệnh bao lâu mà các cơ bắp của tôi đều teo đi vì phải dùng giường điện nâng người mới có thể ngồi dậy được. Tôi thậm chí có thể nhớ mình đã có một ống ăn, và bắt đầu được đút bằng thìa, sau đó dùng thìa có trọng lượng. Ồ, tôi đã đi được rất xa, nhưng những cột mốc tôi cần đạt đến bây giờ không còn quá hoành tráng nữa. Không còn ai huấn luyện người khuyết tật 20 tuổi nữa. Toàn thể hội chúng không đứng vững và tung hô cho tôi vì tôi đã học được cách đi lại. Tôi có cơ hội thứ hai trong đời, và tôi đang làm nhưng kế hoạch của tôi không phải lúc nào cũng thành công. Mọi người đừng đối xử với tôi như một người phụ nữ tàn tật ốm yếu cần giúp đỡ nữa. Khi tôi mắc sai lầm, hậu quả sẽ rơi vào tôi. Không phải là y tá, không phải bác sĩ, không phải là một thành viên nhân từ của nhà thờ Thiên Chúa giáo sẽ là người chấp nhận hóa đơn nữa. Tôi không trải qua hậu quả thiên văn, phiền bản. Tôi không điên, vừa bị ảnh hưởng. Tôi không đạt được các cột mốc quan trọng như học nuốt, nói, ngẩng cao đầu, hoặc đi bộ và nói chuyện. Tôi đã làm những điều đó 2 lần trong đời và tôi đã được huấn luyện cả 2 lần. Rốt cuộc, hầu hết mọi người đều bị ảnh hưởng bởi điều gì đó vào một thời điểm nào đó trong cuộc sống của họ. Tôi không thể không tự hỏi, làm thế nào trên trái đất xanh của Chúa đã làm thế nào mà các tế bào thần kinh, khớp thần kinh và trí nhớ cơ bắp của tôi tự tái tạo để giúp tôi chuyển đổi khỏi cách mà tôi đang duy trì cuộc sống của mình. Tôi nghĩ tôi vừa mới tìm ra. Nó ở trên trái đất xanh tươi của Chúa. Ngài đã tạo ra sự sống để tái tạo, và lòng tốt sẽ chiếm ưu thế. Trên thực tế, hệ thống của tôi đã bị gián đoạn, tôi có thể nhớ cách đây 20 năm tôi đã nằm trên giường bệnh với một ống truyền dịch, ống thông và khí quản được nối với tôi vì sự tồn tại tuyệt đối của tôi. Sau đó, khoảng 1 năm sau, tôi đã đưa ra lựa chọn. Tôi phải có một số tiền rất riêng của mình, và tôi đã giữ nó. Glenda Hugh đưa tôi đến một sự kiện mà tôi cần đến, cô ấy cho tôi một ít tiền để ăn trưa. Tôi có một số tiền lẻ còn lại, và giữ nó. Tôi đã dành số tiền đó để mua một lon nước ngọt vài tháng sau đó khi tôi lái xe đến nhà thờ. Điểm dừng chân mà tôi đã thực hiện tại trạm xăng bên cạnh nhà thờ của tôi, cửa hàng được đặt tên là thị trấn và quốc gia Bob. Đây là lần đầu tiên tôi tự chọn sáng kiến của mình mà không cần xin phép hoặc nếu nó an toàn để thực hiện.
Tôi đã trải qua rất nhiều mồ hôi và run rẩy khi lái xe xuống Huy 10 dặm. 198 buổi tối hôm đó, đây sẽ là một trong những lần cuối cùng tôi lái xe. Tôi được Debbie nói rằng tôi sẽ chỉ cần ép mình lái xe cho đến khi tôi quen với việc đó. Ít nhất phải nói rằng, đó là hơn 20 năm trước. Và tôi chỉ lái xe nhiều hơn một vài lần. Tôi đã từ bỏ giấy phép lái xe của mình, và bởi vì thử nghiệm trên máy tính đã chứng minh thời gian phản ứng của tôi chậm. Vì vậy, không lái xe không xấu bằng không sống, hoặc lấy mạng người khác vì tôi đã lái xe. Bây giờ tôi đã 40 tuổi, thế giới vẫn đang thay đổi, không khoan nhượng và nhẫn tâm. Lời cầu nguyện của tôi đã rửa sạch các kế hoạch, danh mục tỉ mỉ với một nhóm, và những ý định tốt nhất đã ngừng hoạt động. Bởi vì cái ác đã phá vỡ.